Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tên tôi là Tiểu Ngưu, Tiểu trong to nhỏ, Ngưu trong con bò. Tôi là sinh viên năm 2. Sáng nay vừa đến trường báo cáo. Tôi bị phong cách của cánh cổng lớn gây sốc. Lúc đầu xem trên mạng, cũng không cảm thấy có phong cách như vậy. Cổng trường đại học dùng màu đỏ, chữ khắc 12 chữ lớn Quốc hữu quốc quy định. Nhà có quy tắc nhà, trường có quy định của trường. Tôi cảm thấy hơi lạ. Tại sao một cánh cửa của trường đại học muốn nói một câu như vậy? Quy tắc của trường rất nghiêm ngặt sao? Đến văn phòng báo cáo sinh viên năm nhất, một chị gái giúp tôi làm thủ tục nhập học. Đây là bằng cấp chương trình nhỏ độc quyền của trường chúng tôi. Vui lòng quét mã để tải xuống. Được rồi. Tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra, quét mã để tải xuống chương trình nhỏ của trường. Thông tin cụ thể về trường và quy định của trường trong chương trình nhỏ đều có thể nhìn thấy. Nếu không tìm được ký túc xá, bạn cũng có thể vào bên trong để xem bản đồ trường học. Và mạng truyền thông khu vực gần trường chúng tôi đang nâng cấp. Bình thường chỉ có thể dùng mạng nội bộ của trường chúng tôi trao đổi, liên hệ với cha mẹ. Bạn có thể đến chỗ gì ký túc xá mượn điện thoại cố định. Được rồi, tôi biết rồi. Cảm ơn chị. Khi tôi chuẩn bị rời đi, chị gái lại đột nhiên gọi tôi lại. Quy tắc của trường phải được tuân thủ. Cẩn thận đừng để người khác lừa. Nghe xong lời chị gái, đầu tôi đầy những câu hỏi. Nghĩ xem quy định của trường có thể dùng được gì. Bình thường tôi rất tuân thủ quy tắc. Đừng để bị lừa. Có phải chỉ bán tháp khôn khôn khi bắt đầu đi học không? Chỉ số thông minh cao tới 360 của tôi. Làm sao có thể bị lừa? Ký túc xá của tôi ở ngay cổng chính của trường, chỉ rẽ phải không xa thôi. Vì vậy, không mất nhiều công sức để tìm thấy nó. Ngay khi tôi vừa đi xuống tầng dưới của ký túc xá, đột nhiên xuất hiện một học trưởng ngăn tôi lại và nói về việc học sinh trung học cơ sở có phải vừa đăng ký không? Vâng, hôm nay tôi vừa đến. Trong lòng tôi nghĩ rằng tôi đang kéo một đống hành lý lớn như vậy. Rõ ràng là sinh viên mới. Học trưởng này sẽ không nhìn tôi dễ bắt nạt, muốn bán cho tôi thẻ khôn khôn đi. Học sinh có tải xuống chương trình nhỏ của trường không? Vừa rồi ở phòng báo cáo sinh viên năm nhất đã tải xuống rồi. Vậy cô có thể mở ra để tôi xem không? Được rồi. Học trưởng, tôi mở chương trình nhỏ của trường. Chương trình nhỏ trang chủ, điều đầu tiên xuất hiện là một bộ đếm thời gian. Trên đây cho thấy có 376 giờ. Đó là 2 tuần. Dưới đây là quy tắc của trường. Bản đồ trường, thông báo trường học, sắp xếp khóa học một số phần ngắn gọn và rõ ràng. Nhưng đếm mực này là gì? Học trưởng dường như nhìn ra nghi ngờ của tôi, giải thích. Đây là phòng học miễn phí của trường chúng tôi. Có thể cô không biết, phòng học của trường chúng tôi là thu hoạch gạo. Nhưng mỗi học kỳ đều sẽ tặng một ít tự học miễn phí. Trường phòng vượt quá thị trường thì phải tính phí. Thì ra là như vậy. Vậy cũng không đến mức đặt ở nơi dễ thấy như vậy đâu. Có phải là để thúc giục học sinh học tập? Em ơi, cô vừa nhập học, nhiệm vụ học tập không nặng lắm. Học sinh cuối cấp thường có nhiều khóa học hơn. Thời gian đến phòng tự học cũng lâu hơn một chút. Vì vậy, cô có thể bán lại cho tôi một ít thời gian của cô không? Cái này là miễn phí, tôi lại cho anh rồi. Đến lúc đó tôi không đủ thì sao? Hơn nữa thứ này cũng có thể bán lại. Yên tâm, trường cho phép học sinh chuyển tiếp giữa các học sinh bán thời gian này. Nhưng giá tôi mua chắc chắn cao hơn 10 lần so với giá bán ở trường. Rẻ hơn. Nếu cùng một mức giá, tôi cũng không tìm bạn học mới nhập học để mua 10 nữa. Cô nói có phải không? Cô dự định thu bao nhiêu gạo trong 1 giờ đó? 1 giờ là 20 mét. Tôi mua cho bạn 150 tiếng được không? 1 giờ 20 mét. Đó là 2 km. Thành thật mà nói, mới bắt đầu đi học mua đồ hơi nhiều. Chi phí sinh hoạt tháng đầu tiên chắc chắn hơi eo hẹp. Nếu có thể thêm 2 km chắc chắn sẽ lỏng lẻo hơn rất nhiều. Hơn nữa, tôi là sinh viên năm 2 có thể đến phòng học mấy lần. 220 giờ còn lại là đủ. Nghĩ đến đây thì tôi có chút cảm động. Học trưởng muốn ra tay, lại thúc giục tôi vài câu. Cô xem, nếu đồng ý, tôi sẽ kiếm gạo cho cô ngay bây giờ. Nói xong học trưởng liền lấy điện thoại di động ra, báo hiệu muốn chuyển bút cho tôi. Tôi nghĩ dù sao tôi cũng không thua lỗ. Nếu sau này thời gian không đủ, không sao thì tự học ở ký túc xá thôi. Nghĩ đến đây tôi liền vui vẻ đồng ý. Ngay khi cả hai chúng tôi lấy điện thoại ra, khi chuẩn bị giao dịch, một người đàn ông xuất hiện và chặn chúng tôi lại. Tôi nhìn, người đó có 3 chữ lớn trên cánh tay. Xuất hiện. Học trưởng nhìn thấy hội sinh viên đến, lập tức tỏ ra sợ hãi. Nói với tôi, đàn em, cái này tôi còn có việc phải đi trước. Mua thời gian sẽ nói sau. Nói sau nhé. Vừa nói xong, học trưởng kia liền nhanh chóng chạy đi. Hình như giây tiếp theo sẽ bị hội học sinh ăn thịt. Tôi nhìn tiền bối chạy trốn, ngay lập tức nhận ra, chẳng lẽ nhà trường không cho phép mua bán riêng tư? Thời lượng tốt rồi. Bị người ta bắt của tang, hắn chạy trước. Vậy tôi phải làm gì? Ngay khi tôi muốn bịa ra lý do để đường tăng đi qua, học trưởng hội học sinh lên tiếng. Cô là người mới phải không? Tôi gật đầu.
Bầu không khí không dám ra ngoài, sợ vừa đến trường đã bị đánh. Làm thế nào tôi có thể làm điều này sau này? Có phải vẫn chưa kịp xem quy định của trường không? Hồi hộp, tôi lại gật đầu không dám nói. Cô bị câm à? Còn sợ như vậy sao? Học trưởng, tôi vẫn chưa kịp xem đâu. Vậy cô nên nhanh tay xem đi. Rồi anh ta bỏ đi. Trước khi đi, tôi còn nghe anh ta tự nói một câu. Mỗi năm đều có loại ngốc này. Thật đấy. Xem ra năm nay nhập học 1 tuần sẽ giảm 1/2. Tôi đứng đó không biết phải làm gì. Cái đó, hãy để tôi nhanh tay xem quy định của trường có nghĩa là gì. Con có nhập học 1 tuần sẽ giảm 1/2 số người. Nửa kia làm gì vậy? Đã bị sa thải Quên đi. Hay là dọn dẹp ký túc xá trước, lát nữa lại nghiên cứu cái gọi là quy tắc của trường đi. Sau khi trở về ký túc xá và đóng gói hành lý, tôi bắt đầu nghiên cứu chương trình nhỏ của trường. Nhấp vào cột quy định của trường. Trên màn hình bật lên quy tắc khuôn viên trường dài. 1. Trong thời gian học sinh ở trường, không được rời khỏi trường mà không được phép. Hay học sinh tại trường chỉ có thể sử dụng mạng nội bộ của trường để giao tiếp. Nghiêm cấm gửi tin nhắn riêng cho thế giới bên ngoài. Học sinh không thể mâu thuẫn với lãnh đạo nhà trường. 3. Giáo viên và thành viên hội học sinh không được xung đột với nhân viên nhà trường. 4. Học sinh không được làm tổn thương nhau, bao gồm nhưng không giới hạn ở đánh nhau. 5. Học đúng giờ, không được đến muộn trong trường hợp không khẩn cấp, nghỉ học sớm. 6. Nếu trường hợp khẩn cấp không thể đi học, vui lòng đến chỗ giáo viên hiệu trưởng để mở phiếu xin nghỉ phép. Nếu gặp khó khăn trong lớp học và tòa nhà giảng dạy, vui lòng tìm giám đốc giảng dạy hoặc lãnh đạo nhỏ khác. 8. Nếu gặp khó khăn trong học tập, vui lòng tìm chủ nhiệm lớp. 9. Nếu gặp vấn đề trong ký túc xá, xin vui lòng tìm dì quản lý. 10. Nếu gặp phải vấn đề khác, vui lòng tìm hội sinh viên. 11. Nếu bạn phát hiện ai đó giả mạo danh tính, vui lòng báo cáo đến bộ phận bảo vệ của trường ngay lập tức. 12. Học sinh phải tham dự kỳ thi do nhà trường tổ chức. 13. Thời gian trên chương trình nhỏ của trường là thời gian còn lại của anh, đừng chuyển cho người khác theo ý muốn. 14. Học sinh có thể hoàn thành trường nhiệm vụ được gửi không thường xuyên hoặc chuyển từ người khác để có được thị trường. 15. Bạn học chăm sóc lẫn nhau, kết bạn nhiều hơn. 16. Đừng dễ dàng tin tưởng người khác, luôn đề phòng bị lừa. Nếu bạn phát hiện có học sinh xáo phạm quy định, xin đừng ngần ngại, báo cáo cho giám đốc giảng dạy. 18. Trường học các địa điểm khác nhau có quy tắc khác nhau, vui lòng tuân thủ nghiêm ngặt mà không xáo phạm quy định của trường. 19. Để tiện quản lý, nhà trường sẽ không thường xuyên bổ sung quy tắc tạm thời, khi ưu tiên của quy tắc tạm thời cao hơn quy tắc của trường. 4 năm đi học bình an vô sự để tốt nghiệp và rời khỏi trường. Quy tắc tạm thời thời gian nhập học của sinh viên mới, trước khi sinh viên năm nhất hiểu các quy tắc chi tiết của các địa điểm khác. Một số quy tắc tạm thời không hợp lệ, thời gian còn lại 7 ngày. Sau khi xem xong quy định kỳ lạ này của trường, tôi không biết phải làm gì. Nghĩ, tại sao quy định của trường lại kỳ lạ như vậy? Bỏ quy định của trường. Tôi đột nhiên phát hiện, số giờ đếm ngược trước đó là 376. Nó đã trở thành 375 giờ. Tôi cũng không đến phòng học. Sao không có 1 tiếng? Không, chắc chắn anh ta đang nói dối tôi. Thứ này chắc chắn không phải. Nghĩ đến vừa vào trường, chị gái để bản thân cẩn thận bị lừa, học trưởng lừa mua thời gian của mình, học sinh để bản thân xem thêm quy tắc. Tất cả ở đâu và ở đâu? Tôi đến đây để học. Tại sao bây giờ lại kỳ lạ như vậy? Không có vấn đề gì. Báo bình an cho bố mẹ trước đi, nhưng vừa phát sóng số, điện thoại bật lên lời nhắc số không dây. Điều này làm tôi nhớ đến quy tắc của trường mà tôi vừa xem, không liên lạc với thế giới bên ngoài, không cho học sinh tự ý rời khỏi trường. Tôi cảm thấy ngôi trường này cố tình. Học sinh bị cô lập ở đây, nói sửa mạng truyền thông gì vậy? Chắc cũng là giả. Nhưng nhà trường làm vậy để làm gì? Không được, tôi phải nhanh chóng ra ngoài hỏi thăm tin tức. Phải nhanh chóng tìm hiểu rõ ràng sức mạnh của ngôi trường này. Ra khỏi ký túc xá, tôi muốn hỏi thăm tin tức. Nhưng tôi không quen ở đây. Hơn nữa trong quy định của trường nói không thể dễ dàng tin tưởng người khác. Tin tức tôi nghe được cũng không biết là thật hay giả. Làm sao đây? Ngay lúc này, tôi chợt nghĩ, trong quy định của trường có một điều là nếu gặp phải vấn đề khác, có thể tìm người của hội sinh viên. Đúng vậy, tôi có thể tìm hội sinh viên để tìm hiểu tình hình. Hơn nữa vừa rồi khi mình bị lừa bán thời gian còn lại, chính là hội sinh viên giúp tôi. Người của hội sinh viên hẳn là có thể tin tưởng. Và tôi bắt đầu tìm người của hội học sinh trong trường. Sau một lúc, tôi thấy một bóng người quen thuộc. Đó chính là tiền bối vừa ngăn cản tôi. Tôi đi lên chào anh ta. Chào buổi trưa. Không ngờ lại gặp anh. Có chuyện gì không? Tôi xem rồi. Sao kỳ lạ thế? Không phải là có trò đùa đùa dẫn với tôi sao? Cô cũng không xem cô biết ai. Cô là một người mới đến, ai sẽ nhàn rỗi không có gì để trêu chọc cô. Vậy thì tôi muốn hỏi anh một vài câu được không? Không sợ tôi nói dối cô ư? Không sợ, nhưng trong quy định của trường đã nói rồi, nếu có vấn đề,
có thể đến tìm người của hội sinh viên, trừ khi anh là người giả mạo hội sinh viên. Tôi cũng không biết nó đến từ đâu. Hỏi lại học trưởng một câu, lại còn hỏi lại tôi nữa. Tôi có thể đảm bảo với cô rằng tôi là thành viên của hội sinh viên. Tên tôi là anh Bill, nếu không tin, cô có thể báo cáo ngay bây giờ. Không, tất nhiên là tôi tin anh. Tên tôi là Tiểu Ngưu. Học trưởng, tôi muốn hỏi một chút. Thời lượng trong chương trình nhỏ của trường là bao nhiêu? Thật sự muốn biết sao? Tất nhiên, nếu lần sau lại bị lừa thì sao? Được rồi, tôi sẽ nói cho cô biết. Đừng sợ nữa. Nói xong học trưởng liền tiến đến trước mặt tôi. Nhẹ nhàng nói với tôi. Đó là thời gian ông còn sống. Ngay khi thời gian đến, cô sẽ ổn thôi. Sau khi nghe những lời của tiền bối, tôi đã bị sốc, đổ mồ hôi lạnh. Học trưởng, đừng nói dối tôi sợ không sợ. Không nói dối ông chuyển cho tôi thời gian còn lại của ông. Thử một chút không phải là biết rồi sao? Tôi nghe anh ta nói như vậy bị giật mình. Xem ra hắn nói thật. Không, tôi sẽ giữ nó cho riêng mình. Có rất nhiều thứ cô không biết. Tự mình từ từ đi hỏi đi. Sau khi nói xong, tiền bối đã chuẩn bị đi rồi. Nhưng làm sao tôi có thể để anh ta đi được? Người này xem ra ít nhiều còn có thể làm cho người ta có chút tin tưởng. Vì vậy tôi đã ngăn anh ta lại. Cậu đừng đi. Tôi còn có những câu hỏi khác. Được rồi, cô gái nhỏ đủ thông minh. Tôi thấy cô rất thông minh. Nếu thật sự không cẩn thận tôi cũng cảm thấy đáng tiếc. Để tôi mời ông ăn trưa. Có gì để nói vào bữa trưa? Xin lỗi vì đã cười. Học trưởng, như thế nào xin lỗi? Nói thế nào cũng phải tôi mời cô ăn cơm. Thậm chí không thể tìm thấy nhà ăn của trường. Đi với tôi. Trên đường tôi lại hỏi tiền bối. Học sinh cuối cấp liên lạc với phụ huynh ở trường như thế nào? Nghe những gì tôi nói, học trưởng mạnh mẽ cười lạnh. Buồn cười, ở đây không thể liên lạc với thế giới bên ngoài. Đừng nghĩ nữa. Hơn nữa liên lạc với bên ngoài là 6 phạm quy định của trường. Hậu quả 6 phạm quy định của trường rất nghiêm trọng. Nghiêm trọng thế nào? Tôi hỏi cẩn thận. Sẽ chết. Học trưởng nhàn nhạt phun ra 2 chữ. Tôi bị sốc. Có chút không thể tin được nhìn hắn nói. Cái này dễ thôi. Đây là trường học hay là một cuộc phiêu lưu lớn? Cô nói đúng đấy. Đó là cuộc phiêu lưu, nhưng theo như tôi biết, chưa từng có ai thoát khỏi trường học. Nhiều người như vậy, chẳng lẽ cha mẹ họ không phát hiện sao? Không, bởi vì khi cô trả lời, sẽ xuất hiện một người giống cô, cùng một người vĩ đại, thay thế vị trí của cô, cho nên căn bản sẽ không ai phát hiện ra. Vậy những người trong trường bây giờ có phải là những gì anh nghĩ không? Đúng rồi, hầu hết mọi người trong trường đều tuyệt vời. Họ sẽ không hại cô, nhưng nó sẽ khiến cô xáo phạm một số quy tắc. Sao anh biết nhiều thế? Tò mò làm sao tôi biết được? Học sinh trung học. Đó là bởi vì ban đầu lớp có 77 người. Bây giờ chỉ còn lại tôi và một người khác. Nghe thấy vậy, tôi đã quyết định một điều ngay lập tức. Cái đời này của anh ta, tôi ôm chắc rồi. Ít nhất là hiện tại, để giữ cho tôi sống sót ở trường. Cho cô một gợi ý. Bây giờ cô thuộc về khu bảo tồn người mới, cũng nên thấy quy tắc tạm thời đó. Nếu các bạn sinh viên mới không nhanh chóng tìm hiểu trong 3 ngày này quy tắc vào trường. Không xa. Sau đó, tôi và anh Bill đến nhà ăn, tìm một chỗ ít người ngồi xuống. Lúc này tôi mới phát hiện, điện thoại vừa nhận được tin nhắn là từ ứng dụng của trường. Tôi mở ra xem, đó là quy tắc nhà ăn. Quy tắc nhà ăn. 1. Học sinh không được gây ồn ào khi ăn trong nhà ăn. 2. Ăn ở nhà ăn không được lãng phí thức ăn. Tất cả thực phẩm phải ăn sạch sẽ. 3. Học sinh phải đảm bảo trật tự khi mua đồ ăn, xếp hàng mua. 4. Nhà ăn của trường bị nghiêm cấm mang theo thức ăn riêng. 5. Để đảm bảo sức khỏe của học sinh, đặt hàng phải 1 thịt 2 chay. 6. Sau nhà ăn ngoài của nhân viên, những người khác không cần thiết bị nghiêm cấm vào. 7. Giờ mở cửa của nhà ăn của trường là 6 giờ sáng đến 8 giờ tối. Không được ở trong nhà ăn của trường trong giờ đóng cửa. 8. Nhân viên nhà ăn của trường đồng nhất mặc quần yếm màu trắng, trước ngực có thẻ nhân viên. 9. Nếu phát hiện có người giả làm nhân viên, mời lập tức đến phòng bảo vệ báo cáo. 10. Nếu phát hiện người khả nghi, vui lòng phản hồi cho trường ngay lập tức. Quy tắc nhà ăn có vẻ bình thường, cũng là phía sau 2-3 cái có chút khó hiểu. Tôi đặt điện thoại xuống, vừa muốn ăn cơm. Khi nhìn thấy đồ ăn trong đĩa, tôi đã rất ngạc nhiên. Tôi không gọi 1 thịt 2 chay. Trán tôi toát ra một lớp mồ hôi lạnh. Không thể nào. Tôi vừa tìm ra tình hình, chẳng lẽ sắp sửa rồi sao? Anh Bill nhìn thấy tôi với vẻ mặt hoảng sợ, cười một tiếng ha ha. Không phải cô vẫn chưa trả lời sao? Có vẻ như quy tắc này đang trong thời gian bảo vệ sinh viên mới, nó không hoạt động. Tôi ngẩng đầu lên, một mặt khiếp sợ nhìn anh Bill. Lão khôn này biết rõ quy tắc, nhưng anh ấy không nhắc nhở tôi khi anh ấy vừa ăn tối. Đừng nhìn tôi nghe trước khi ăn. Đến điện thoại có tin nhắn.
Chính cô không chú ý, có liên quan gì đến tôi? Làm tôi sợ chết khiếp. Tôi tưởng những năm tháng đẹp nhất của tôi chưa bắt đầu, sắp kết thúc rồi. Khả năng chịu đựng tâm lý của cô cũng quá kém. Sau này còn nhiều chuyện như vậy nữa. Tôi còn một câu hỏi quan trọng nữa. Có chuyện gì với nhiệm vụ lấy thời gian? Bây giờ tôi đã 6 phạm quy tắc rồi. Tôi sẽ tin vào một loạt điều. Nếu cô muốn sống sót trong 4 năm tới, phải mất rất nhiều thời gian. Nhiệm vụ này rất quan trọng. Anh Bill suy nghĩ một chút. Nói với tôi hôm nay tôi đã cứu mạng cô. Ngoài ra, tôi sẽ cho cô biết một phần tin tức. Cô biết đấy, đây là tất cả những gì tôi biết một chút. Cô nên cho tôi một thứ gì đó để đáp lại. Thật vậy, nếu hôm nay không phải vì anh Bill ngăn cản tôi đã bị lừa 200 giờ. Thời gian còn lại không đủ để tôi vượt qua sự bảo vệ của người mới. Nói là đã cứu mạng tôi cũng đúng. Vậy anh muốn gì? Tôi muốn cô làm việc cho tôi. Nghe thấy câu này, trái tim tôi đột nhiên treo lên. Hắn mưu mô như vậy, không nhất định khi nào thì bán mình. Tôi không khỏi bắt đầu do dự. Anh yên tâm, đây chỉ là tạm thời. Đến lúc đó tôi sẽ giúp cô vượt qua tháng đầu nhập học bình an. Một tháng này cô cũng phải giúp tôi mấy việc. Sau tháng này, coi như cô trả ơn tôi, được không? Tôi hiểu rồi. Ngăn tôi lại, không cho tôi giao dịch lâu. Không tốt chút nào. Chỉ là muốn tìm một người làm việc cho anh, đúng không? Thông minh. Lúc đầu tôi đến ký túc xá sinh viên đó là để làm điều này. Và tôi không giống như những người đi ra ngoài nói dối. Tôi thích trao đổi tương đương hơn. Cô rất thông minh. Tôi tin rằng không có tôi cũng có thể từ từ hiểu rõ các quy tắc. Nhưng bây giờ cô có thể tìm ra trước. Ngăn chặn ai đó đặt bẫy cho cô. Nó không đẹp lắm. Tôi đã suy nghĩ một lúc. Tự mình tìm hiểu quy tắc tất nhiên là được. Nhưng ai có thể đảm bảo trong quá trình này sẽ không gặp phải nguy hiểm gì? Cân nhắc ưu và nhược điểm, tôi vẫn quyết định đồng ý với anh ta. Không phải là 1 tháng sao? Bà già bỏ hết ra rồi. Tôi đồng ý. Có thể cho tôi biết ngay bây giờ không? Chuyện gì xảy ra với nhiệm vụ? Vâng, tất nhiên. 3 ngày sau khi nhập học, các bạn sinh viên mới có thể bắt đầu làm nhiệm vụ. Một số nhiệm vụ có thể chọn không làm, nhưng một số sẽ buộc phải làm điều đó. Nhiệm vụ một thời gian trước khi nhập học rất đơn giản, thậm chí đến lớp đúng giờ hay gì đó cũng được. Nhưng độ khó của nhiệm vụ phía sau sẽ tiếp tục tăng lên. Trước khi nhận nhiệm vụ, cô không thấy yêu cầu cụ thể của nhiệm vụ. Nhiệm vụ càng khó, càng nhiều phần thưởng. Nếu chưa hoàn thành, không chỉ không có phần thưởng, cũng sẽ khấu trừ thời gian. Gần như là được rồi. Sau khi nghe câu chuyện của anh Bill, tôi hỏi anh ta có nhiệm vụ nào không. Anh Bill mỉm cười. Còn đến mức trả lời nhiều người như vậy. Ngoại trừ những nhiệm vụ đơn giản, hầu như không bao giờ lặp lại. Đôi khi, ngay cả khi những người khác nhau nhận được cùng một nhiệm vụ, yêu cầu nhiệm vụ cũng khác nhau. Được rồi, tôi hiểu rồi. Khi rời khỏi nhà ăn, tôi lại hỏi một câu nữa. Học trưởng, năm nay anh bao nhiêu tuổi rồi? Năm nay tôi học năm thứ 3 rồi. Nghe thấy vậy, tôi như bị sét đánh. Chỉ trong 2 năm ngắn ngủi, một lớp thì không có 40 hay 50 người. Thật là khủng khiếp. Khi trở về ký túc xá, 3 người bạn cùng phòng khác cũng đến. Chúng tôi giới thiệu ngắn gọn với nhau. Cùng tôi về giường tên Như Yên. Giường trên của tôi tên là Thù Nhã. Người cuối cùng tên là Tiểu Hạ. Sau khi giới thiệu xong, Tiểu Hạ đột nhiên hỏi, các cô có nghĩ rằng các quy tắc của trường hơi kỳ lạ, làm cho ngôi trường này giống như một nhà tù? Thù Nhã nói đúng. Tôi cũng cảm thấy rất lạ. Như Yên không nói gì, chỉ gật đầu thôi. Tôi nghĩ họ có thể chưa biết chi tiết đằng sau các quy tắc. Có nên nói với họ không? Chắc là họ cũng sẽ không tin. Sau đó tôi đề nghị mọi người xây dựng một khu ký túc xá. Ngay khi tôi lấy điện thoại ra, điện thoại đột nhiên nhớ ra, quy tắc ký túc xá đã được gửi đến rồi. 1. Mỗi ký túc xá đều là phòng riêng. Học sinh bị nghiêm cấm đổi giường. Vui lòng kiểm tra số lượng phòng ngủ trước khi tắt đèn. Xác định bạn cùng phòng của bạn. Nếu có người đổi nhà, xin vui lòng tìm dì Suwon. 2. Ký túc xá tắt đèn đúng giờ lúc 10 giờ tối. Nghiêm cấm rời khỏi tòa nhà ký túc xá sau 10 giờ. 3. Cổng dưới của ký túc xá đóng đúng giờ lúc 11 giờ mỗi đêm. Không ai được ra vào. 4. Đi quản lý ký túc xá sẽ không kiểm tra giường, cho nên ban đêm nghe thấy tiếng gõ cửa, có thể là người có ý xấu, xin đừng mở cửa. 5. Đêm trước khi đi ngủ, xin vui lòng đóng cửa sổ lại, khóa cửa ký túc xá. 6. Trong ký túc xá hoàn toàn an toàn. 7. Sau khi khóa cửa, chỉ có thể mở bằng chìa khóa hoặc từ bên trong ký túc xá. Tốt nhất là không nên ở hành lang vào ban đêm, hoặc rời khỏi ký túc xá của mình. 8. Trong ký túc xá của bố nghiêm cấm nuôi thú cưng. Nếu bạn thấy một con vật trong ký túc xá, xin vui lòng tìm dì quản lý. 9. Nếu bạn nghe thấy tiếng động lạ khi ngủ vào ban đêm, đừng quan tâm, đây là hiện tượng bình thường. 10. Nếu bạn trở lại ký túc xá sau khi trời tối, nhìn thấy cửa trước của ký túc xá ở tầng dưới có một người đàn ông hút thuốc, xin đừng nói chuyện với anh ta, anh ấy có thể nói dối bạn. 11. Cố gắng không thức dậy vào giữa đêm để đi vệ sinh. 12. Nếu khi trở về phòng ngủ, tìm thấy vị trí có thứ gì đó bị di chuyển, hoặc có gì đó bị mất, vui lòng liên hệ với dì.
13 quan hệ tốt với bạn cùng phòng. Họ có thể giúp bạn vào thời điểm quan trọng. Sau khi đọc các quy tắc, tôi nhìn 3 người kia trong ký túc xá. Lúc này họ cũng đang nhìn chằm chằm vào điện thoại. Xem ra mọi người đều đã nhận được quy tắc ký túc xá rồi. Tiểu Hạ sau khi xem xong, không thể không thốt ra đây là cái gì vậy. Không giống chút nào, quy tắc ký túc xá. Hai người còn lại sau khi xem cũng là một đầu hồ đồ, nhưng chỉ có tôi biết. Quy tắc trên đây, miễn là 6 phạm thì có thể rút ra. Sau đó Thu Nhã suy nghĩ nói. Đây là hướng, đặc biệt nhắc nhở chúng tôi không nên làm gì đó. Có biết hậu quả của việc 6 phạm không? 3 người kia lắc đầu. Tôi nói từng chữ một. Vi phạm quy tắc sẽ chết. Lời này vừa ra, cả 3 người họ đều cười. Có vẻ như họ không tin những gì tôi nói. Tiểu Hạ nói, chắc là nhà trường để mọi người không 6 phạm quy định của trường, cố tình làm mọi người sợ. Hậu quả sao có thể nghiêm trọng như vậy? Thủ nhà cũng phụ họa. Ngưu, thư giãn đi. Thứ này là trò đùa. Đừng tin. Thấy họ không tin, tôi cũng không tiếp tục giải thích với họ. Bởi vì bất kể giải thích thế nào vào lúc này, họ cũng sẽ nghĩ tôi bị điên. Sau đó tôi trở về giường và ngồi xuống, lấy điện thoại ra. Đúng lúc nhìn thấy tin nhắn từ anh Bill. Nhìn thấy bạn cùng phòng chưa? Thấy rồi. Có chuyện gì vậy? Cô có quan hệ tốt với họ không? Sau này sẽ rất hữu dụng. Anh Bill cố ý đặt 2 chữ hữu dụng. Cách ra. Tôi cảm thấy lạnh ở lưng. Hữu dụng có nghĩa là gì? Tại sao khi quan trọng có thể bán bạn cùng phòng không? Để hiểu, sở cái này hữu dụng rốt cuộc có nghĩa là gì? Tôi định hỏi, cái này hữu dụng rốt cuộc có nghĩa là gì? Nhưng tôi đã không trả lời tin nhắn của mình. Trong khi tôi chờ đợi câu trả lời của anh Bill, Như Yên đột nhiên gửi cho tôi một tin nhắn riêng. Cô biết bao nhiêu? Có vẻ như tôi không phải là người duy nhất tìm ra điều gì đó. Như Yên lúc vừa thảo luận, nhưng không nói một lời nào. Xem ra là không muốn tiết lộ quá nhiều thông tin. Cái này cũng quá vội vàng phải không? Tôi trả lời cô đều biết rồi. Tôi chỉ muốn trao đổi thông tin, xem cô có biết nhiều hơn tôi không. Sau đó tôi đã lấy thông tin tôi nhận được từ anh Bill, nói với cô ấy một phần. Dù sao loại người này vẫn là có chút giữ lại tốt. Dù sao vừa mới gặp, không thể cho hết ra được. Có vẻ như cô cũng hiểu như tôi. Tôi ở đây bây giờ chưa có gì có giá trị. Sau này nếu có, tôi sẽ chia sẻ với cô đầu tiên. Sao không sợ tôi nói dối cô? Trong quy tắc đều nói phải xử lý tốt quan hệ giữa bạn học. Tôi chỉ muốn bắt đầu với nhiều đồng minh. Về lý do tại sao là cô có thể tìm ra rất nhiều thông tin. Xem ra cũng không phải người bình thường. Cũng đúng, tình hình hiện tại trong trường, mọi người vẫn chưa hiểu hết. Nhiều người nhiều chăm sóc. Thế là tôi đồng ý. Sau đó tôi lại hỏi một cách nghi ngờ. Trường học làm những thứ này, sao cô biết đó là thật? Nếu thực sự là một trò đùa thì sao? Bởi vì anh trai tôi, anh ấy từng học ở trường đại học này. Sau khi trở về, mặc dù người khác không nhìn ra, nhưng tôi vẫn cảm thấy như anh ấy là một người khác. Không lâu sau thì đột nhiên qua đời. Thêm vào đó, anh ấy không nói gì về trường học. Tôi nghĩ có gì đó không ổn ở đây. Xem ra Như Yên là bởi vì anh của mình mới vào được trường đại học này. Trong trường hợp đó, chuyện ở ngôi trường này không phải là vô căn cứ. Cho đến tối, 4 người chúng tôi cùng đến nhà ăn cơm. Ngoại trừ Tiểu Hạ không có một thịt 2 chay. Mọi người khác đều tuân theo quy tắc của nhà ăn. Tôi biết cái này tạm thời không dùng được cho tân sinh viên, nhưng Tiểu Hạ như vậy, rõ ràng là không quan tâm đến các quy tắc. Tôi muốn gợi ý cho cô ta, nhưng nghĩ rằng cô ấy không quan tâm đến các quy tắc. Cho dù nói với cô ta, trong lòng cô ta cũng chỉ biết mắng tôi là bệnh tâm thần. Ăn xong về ký túc xá, tôi vẫn còn đau đầu. Trời không sợ đất không sợ bạn cùng phòng. Bắt đầu, ký túc xá của chúng tôi có thể chết một người, theo anh Bill. Sau khi chết sẽ có một người thay thế sống cho bạn. Nghĩ đến đây, tôi vội vàng đi hỏi học trưởng anh Bill. Có cách nào để phân biệt ai đã được thay thế không? Cái này đương nhiên có rồi. Muốn biết không? Tất nhiên rồi. Nói cho tôi biết đi. Bán cho tôi thêm 1 tháng nữa, tôi sẽ cho cô biết làm thế nào. Tôi không thể nghe lời anh ấy. Nhưng không sao, lát nữa anh Bill lại gửi tin nhắn. Không đùa đâu. Thật ra rất dễ phân biệt. Học sinh bị thay thế, trên tay sẽ có một dấu hiệu đặc biệt. Đến lúc đó cô chú ý một chút là có thể phát hiện ra. Học trưởng, lần sau đừng đùa nữa, được không? Đây là về thay đổi. Cô sống ở một nơi như thế này, mỗi ngày đều căng thẳng. Trong vài tuần nữa cô sẽ phát điên. Không tích cực tiến về phía trước. Nếu thực sự ở trong môi trường áp lực cao sau một thời gian dài, có thể biến thành bệnh tâm thần.